Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 6 giờ trước khi tận thế bùng phát, tôi đã thành công dùng siêu thị nhỏ của trường biến thành căn cứ sinh tồn đầy đủ giá trị phòng thủ. Quy luật sống sót đầu tiên, xây dựng cơ sở hậu thuẫn để bảo vệ bản thân. Trước khi bắt đầu học kỳ này, tôi đã làm công việc của con người trong 1 tuần. Cuối cùng nhận được trợ cấp sức khỏe 6.000 tệ, trả học phí. Vì vậy, tôi cũng đã gặp một chị gái kiểm tra viên. 3 giờ sáng tối qua, cô ấy đột nhiên gửi tin nhắn cho tôi. Tiểu Linh, chúng tôi đã phát hiện ra một loại virus bộ nhớ mới. Sau khi người bị nhiễm bệnh, các dây thần kinh sẽ bị kiểm soát hoàn toàn bởi virus, trở nên điên cuồng và khát máu, và không thể đảo ngược. Bạn tích trữ một số vật tư ở trường, bảo vệ bản thân. Vâng, khi tôi nhìn thấy tin nhắn này lúc 7 giờ sáng, sợ hãi ngồi dậy khỏi giường ký túc xá, thức dậy ngay lập tức. Mấy ngày gần đây tôi thường xuyên đến thành phố này, người bệnh dại cắn người qua đường. Tin tức của nhân viên y tế, tôi đã từng nghi ngờ đây là virus. Không ngờ kết quả xấu nhất lại nhanh như vậy. Vậy nhanh nhất là chiều nay, muộn nhất là ngày mai, mất mát sẽ bùng nổ theo các số nhân xung quanh chúng ta. Lộn xộn suy nghĩ trong đầu. Sau khi nhanh chóng sửa chữa một chút, tôi nhanh chóng bỏ xuống giường gọi điện thoại cho Tiểu Mạnh. Khi điện thoại được kết nối, cô ấy vẫn chưa thức dậy hoàn toàn, nhưng nghe thấy giọng điệu nghiêm túc của tôi yêu cầu ngay lập tức gặp cô ấy vẫn dậy nhanh nhất có thể. Xuống dưới ký túc xá của tôi đã đồng bộ hóa xong thông tin tôi có được. Hỏi cô ta, bạn có tin tôi không? Cô ấy hầu như không suy nghĩ sau khi nghe xong. Vậy kế hoạch tiếp theo của chúng ta là gì? Tôi dự định dùng siêu thị nhỏ của trường chuyển đổi thành căn cứ vật chất có thể phòng thủ. Kể từ khi siêu thị lớn bên cạnh trường mở cửa, việc kinh doanh siêu thị nhỏ trong trường ngày càng khó làm. Theo tôi biết, ông chủ gần đây đã đổi chủ. Chỉ vì anh ta đòi giá thấp hơn, hắn tạm thời không chuyển đi. Ký túc xá sinh viên chúng tôi ở không đủ phòng thủ, không gian lưu trữ quá nhỏ. Thứ vừa mua về, vận chuyển lên lầu cũng tốn rất nhiều thời gian. Nếu dùng siêu thị nhỏ, rõ ràng là lựa chọn thông minh nhất. Tiểu Mạnh không nói gì, quay về ký túc xá tìm người sắp xếp. Để tránh sau này không chạy được thây ma, tôi cũng phải nhanh chóng mua một đôi giày chạy bộ. Khuyến mãi lớn đi đâu để mua giày chạy bộ tên tuổi lớn, không có thói quen và tiết kiệm tiền. 7:12 sáng, còn 6 giờ nữa là đại dịch bùng phát. Trở lại ký túc xá, tôi đánh thức tất cả bạn cùng phòng còn đang ngủ và hướng dẫn virus cơ bản và cần 150.000 tấn vật tư, kết hợp chung tiền. Nhưng tôi có một băn khoăn, không có cửa hàng. Ngoại trừ Tiểu Nghiêm đồng ý, biểu cảm của những người khác đều rất do dự. Bây giờ cũng chưa công bố tin tức chính xác, không nhất thiết là thật. Tiểu Nhất cũng đưa ra quan điểm của mình. Nếu không thì bỏ phiếu quyết định là gom tiền cùng nhau mua hàng, hay là mọi người tách ra tự mua của mình. Mấy giờ rồi? Vẫn đang lãng phí thời gian ở đây. Virus bùng phát, sau này không bị cắn chết cũng phải chết đói. Được rồi, Tiểu Linh, bạn nói thu tiền. Nói xem bạn định trả bao nhiêu tiền. Một học sinh nghèo giả vờ hào phóng gì vậy? Hơn nữa ký túc xá cũng lớn như vậy, mỗi người đặt đồ ở đâu? Phía sau như thế nào không phải đều phải thương lượng sao? Một người bạn cùng phòng khác, Tiểu Linh cũng xen vào. Tôi cũng không chắc ở lại ký túc xá với các bạn, về nhà sớm thôi. Vì vậy, tôi cũng cảm thấy như tôi đang tích trữ đồ đạc của mình hợp lý hơn. Họ nói vậy, chắc chắn là sợ tôi, một người nghèo, lợi dụng họ. Quyết định nói về siêu thị nhỏ thực sự rất đúng đắn. Ngày tận thế, nếu ở cùng với hai người không thể mang theo trong ký túc xá, cho dù có vật tư, có thể sống được thật sự không dễ nói. Tôi dứt khoát cầm điện thoại lên, gửi video người bệnh dại cắn người trên đường phố, đưa cho Tiểu Nguyệt. Tôi không quan tâm đến những người khác. Tiểu Nguyệt, bạn tin tôi thì đưa hết tiền cho tôi. Của đi thay người. Những việc khác tôi thống nhất chỉ huy sắp xếp. Tiểu Nguyệt cầm điện thoại xem xong video, sợ đến nỗi lông mày vặn thành một cục. Trước 6 giờ đầu tiên của đợt bùng phát, tôi đã thành công siêu thị nhỏ của trường biến thành căn cứ sinh tồn đầy đủ giá trị phòng thủ. Quy luật sống sót đầu tiên, xây dựng cơ sở hậu thuẫn để bảo vệ bản thân. Sau khi tôi và Tiểu Nguyệt ra khỏi ký túc xá, đi thẳng đến siêu thị,
mà mọi người đã sớm chờ ở cửa siêu thị rồi. Còn kéo một người bạn khác. Tiền tiết kiệm của mấy người chúng tôi cộng với sự giúp đỡ của cha mẹ, gom lại hàng trăm ngàn. Để tiện mua sắm, tất cả đều chuyển vào thẻ của tôi. Chủ siêu thị nhỏ đến cửa hàng đúng giờ lúc 8 giờ. Nhìn thấy vây quanh cửa là mấy học sinh chúng tôi. Hơi ngạc nhiên. Các ngươi đây là chuẩn bị mấy người xếp đổi chủ, quan hệ đối tác. Tôi không muốn giải thích, hắn cũng không nói gì. Lấy chìa khóa ra và mở cửa điện. Chúng tôi nhẹ nhàng đặt hàng kệ vào nhà kho. Tìm thấy hàng tồn kho, không nhiều như tôi nghĩ. Nhưng có một động cơ và vài thùng dầu đi sân trong phòng tiện ích. Sân sau, ngoài ra còn có một chiếc xe 3 bánh điện để mua hàng. Những thứ cuối cùng này, cùng với tất cả đồ dùng trong cửa hàng để lại cho chúng tôi, 150.000 đồng rồi. 9, 14 sáng, đếm ngược 4 giờ tới lúc xác sống bùng phát. Tôi và Tiểu Mạnh, Tiểu Nguyệt định đi xe 3 bánh ra ngoài mua đồ thiếu. Tiểu Nghiêm thì chịu trách nhiệm ở lại cửa hàng gọi cho điểm cấp nước gần đó. Lấy càng nhiều nước đóng chai càng tốt. Và tất cả các bức tường xung quanh sân sau được nâng lên và lắp lưới điện ở trên cùng. Nơi đầy đủ nhất trong những ngày cuối cùng. Đây cũng là nơi nguy hiểm nhất. Xây dựng phòng thủ vững chắc, không chỉ chống lại sự tấn công của thây ma, quan trọng hơn là chống đỡ sự tấn công của con người. Điều không đáng tin nhất trong ngày tận thế là nhân loại. Nói hết đi. 3 người phụ trách thu mua, chúng tôi lập tức xuất phát. Đến siêu thị lớn bên cạnh trường học. Chúng tôi trực tiếp đi tìm toàn bộ đồ hộp, sản phẩm khô, thịt, mì ăn liền. Tôi nhìn đồng hồ. Đã gần hơn 9:40 rồi, không còn nhiều thời gian. Còn rất nhiều vật tư chưa mua, chìa khóa đều ở siêu thị. Nhưng thứ này chắc chắn không thể tích trữ hết được. Tôi nói với Tiểu Nguyệt, tôi phải tranh thủ thời gian để mua những thứ khác. Thực phẩm và đồ dùng hàng ngày mới mua giao cho bạn. Nhớ đừng mua bất cứ thứ gì không cần thiết. Cứ giao cho tôi, bạn yên tâm đi, để họ lại. Tôi hành động một mình. Đi lâu vậy, giày bị mòn hết rồi. Tôi lập tức mở phần mềm mua sắm. Muốn mua một đôi giày nữ. Khuyến mãi lớn đi đâu để mua giày, không có thói quen và tiết kiệm tiền. Mười, 18 sáng, xác sống bùng phát đếm ngược 3 tiếng. Ra khỏi hiệu thuốc, tôi không ngừng đi taxi, đi thẳng đến chợ vật liệu xây dựng gần đó. Tôi đến cửa hàng vật liệu xây dựng trước, đặt hàng 11 măng và cát với ông chủ. Những vật liệu này dự định dùng để làm công thức ở sân sau. Đã đặt hàng rất nhiều hạt giống và phân bón trên thị trường, và thùng chứa nước lớn. Đối với tôi, người đến từ nông thôn, chỉ có dòng chảy liên tục của cây trồng mới mang lại cảm giác an toàn liên tục. Một nguồn cảm giác an toàn khác là công cụ phòng thủ. Tôi tìm thấy cửa hàng dụng cụ trang trí ở chợ. Kiểm tra nhanh một vòng. Chọn một số loại có sẵn hàng ngày. Cơ điện có thể phòng thủ mạnh mẽ trước các cuộc tấn công của thây ma. Lại mua được dây điện và thang ở cửa hàng phần cứng bên cạnh. Kiểm tra đơn hàng trong tay. Tôi phụ trách mua. Về cơ bản là đầy đủ rồi. Liên tục nhấn mạnh với chủ của một số cửa hàng phải gửi ngay lập tức. Sau khi thanh toán phí giao hàng khẩn cấp, bắt đầu vội vã trở về thành phố. 6 giờ trước khi đám tang bùng phát, tôi đã thành công dùng siêu thị nhỏ của trường biến thành căn cứ sinh tồn đầy đủ giá trị phòng thủ. Quy luật sống sót đầu tiên, xây dựng cơ sở hậu thuẫn để bảo vệ bản thân. 11:44 sáng, còn 1,5 giờ nữa là đến khi thây ma bùng phát. Tôi đang trên xe về thành phố, tưởng có thể tạm thời thở phào nhẹ nhõm. Kết quả trở lại siêu thị nhỏ lại đề cập đến. Tiểu Mạnh và Tiểu Nguyệt mới mua về, nhưng có quá nhiều thứ. Nhà kho không đủ, phần lớn chất đống bên ngoài cửa hàng. Hai người bọn họ vẫn đang tìm cách rời vị trí. Bởi vì không đủ không gian, cái xô cũng không vào được. Hiện tại chỉ có 20 mấy thùng, lượng nước không đủ. Tôi đang ở trong điện thoại, xem nhanh thông tin mới nhất. Một số lượng lớn bệnh dại cắn người, bị đưa đến bệnh viện cách ly. Anh là khu cách ly của bệnh viện, đã đầy. Hai tin tức này đã chiếm 2 vị trí hàng đầu trong các tìm kiếm nóng từ sáng nay. Đến trưa, ngay cả những cái chớp gần đó cũng bắt đầu xuất hiện. Virus có thể bùng phát bất cứ lúc nào. Chúng ta không còn nhiều thời gian. Thế là mấy người chúng tôi cùng nhau bắt đầu dọn dẹp nhà kho. Trong thời gian này rất nhiều bạn học đi ngang qua xem. Có mấy người còn chạy vào hỏi tôi, siêu thị nhỏ đóng cửa rồi,
sẵn sàng trang trí lại thành tiệm làm tóc. Lý do để giải thích, nhưng cũng ngầm nhắc nhở một chút. Trên mạng nói rằng chúng tôi đã tìm thấy một trường hợp mới, có lẽ sẽ sớm bắt đầu cách ly. Có thời gian tốt nhất là đi siêu thị lớn bên cạnh cổng trường, mua thêm đồ ăn đi, trong ký túc xá đi. Một số bạn học nghe thấy vội chạy đến cổng trường. Một số người nghĩ rằng có một cái hố trong đầu tôi, cười lạnh một chút rồi bỏ đi. Lúc này lớp trưởng cũng đang đứng ở cửa, nhìn một lúc lâu mới quay người rời đi. Nhìn thấy cuốn sách trong tay hắn, tôi chợt nhớ ra, nếu điện thoại không kết nối được, vẫn phải có chút tinh thần, nếu không người ta dễ bị điên. Vì vậy tôi nhanh chóng lấy sách có thể mượn ở thư viện trường học, đã mượn hết rồi. 13:25 PM, cách siêu thị nhỏ không xa cổng trường, đột nhiên có tiếng hét chói tai. Đám đông tản ra, tiếng la hét vang lên khắp khuôn viên trường. Virus đã bùng phát. Tôi vội chạy vào siêu thị và đóng cửa lại. Vài giây, sau đó là tiếng gầm rú của những vết cắn. Khi não bộ phản ứng lại, trên người đều đang không ngừng run rẩy. Không mất nhiều thời gian để tôi bình tĩnh lại. Ưu tiên hàng đầu, trước tiên vẫn phải xác nhận xem có bảo vệ tại chỗ không. Tôi nhanh chóng kiểm tra tất cả các cửa ra vào và cửa sổ, kéo rèm lên, lại đem đồ ăn trong kho và cửa hàng, làm lại một lần, kiểm kê chi tiết. Hiện tại hàng tồn kho này, ước tính có thể để mấy người chúng ta sống 1-2 năm. Nếu sau 1 năm virus vẫn không thể ngăn chặn được, cũng chỉ có thể đến lúc đó mới nghĩ cách khác. Băng vệ sinh và nước cũng đủ để chúng tôi sử dụng. Ngay khi tôi cảm thấy may mắn vì đồng đội của mình đã cố gắng, đột nhiên nhận được một cái WeChat. Tiểu Nhất chuyển cho tôi 100.000 tệ, sau đó nói: nhận tiền đi, lát nữa tôi sẽ tìm cách đến siêu thị nhỏ tìm bạn. Nhớ mở cửa cho tôi. Khoảnh khắc này tôi cảm thấy hơi buồn cười. Tìm tôi làm gì? Tôi không có nhiều đồ. Cứ hợp tác với các bạn đi. Quên đi. Tôi lập tức hoàn tiền trong hồ sơ chuyển tiền. Tiểu Nhất giật ngược. Tiểu Linh, ý bạn là sao? Tôi lời quay lại, nhưng cô ta liên tiếp gửi mấy lời mắng tôi. Tiểu Linh, ngươi muốn nhìn tôi chết đói sao? Sao bạn lại nhỏ nhen thế? Người nông thôn là người hẹp hòi. Bạn nghĩ virus này sẽ tồn tại được bao lâu? Đến lúc đó bạn trở về ký túc xá, đừng cảm thấy không thể ở lại được. Nếu bạn ích kỷ như vậy, tôi sẽ để cả trường tấn công bạn. Siêu thị nhỏ đó, tôi muốn xem nó có thể mạnh đến mức nào. Không nói chuyện phải không? Chờ tôi nhé. Nhìn những lời cô ta mắng tôi, trong lòng tôi không có dao động. Nhưng câu nói khiến cả trường đến vây hãm siêu thị nhỏ. Tôi tin cô ta có thể làm được. Bởi vì sau khi cô ta nói, rất nhiều người trong lớp đang ở đây. Đội trưởng cũng trộn vào bên trong thêm dầu thêm giấm. Tiểu Linh, cô đã biết về vụ dò dỉ mà không cho chúng tôi biết. Bây giờ tại sao lại chiếm siêu thị nhỏ? Phải, mở cửa siêu thị ra, chia những thứ bên trong cho mọi người. Chúng tôi không tích trữ bất cứ thứ gì, không thể trụ được vài ngày. Người nghèo thì tối tăm và ích kỷ. Tôi nghĩ hắn đang cố giết tất cả chúng ta. Sao cũng không nói chuyện, trốn à? Đây là mấy nghĩa. Đừng nói nhảm với cô ta nữa. Tìm cách tránh đám thây ma. Trực tiếp đi cướp đi. Tiểu Nguyệt ở bên cạnh tôi nhìn điện thoại không yên. Tiểu Linh, họ thật sự sẽ đến lấy đồ tiếp tế của chúng ta sao? Tất nhiên rồi. Vài ngày nữa sau khi mọi người đói phát điên, sẽ đến nhiều hơn. Tiểu Mạnh cũng lộ ra vẻ mặt sợ hãi. Vậy thì sao? Nếu không chia cho họ một chút đi. Chỉ cần cậu mở cánh cửa này, những thứ bên sẽ được dọn sạch ngay. Không ai có thể dừng lại. Không thể làm đức mẹ trong những ngày tận thế. Chúng ta vất vả làm mới tích trữ được ít như vậy. Vật tư không quản được người khác. Tự lo cho mình đi. Tôi đứng dậy và đi về hướng sân sau. Đi thôi, chúng tôi tìm cách làm tường sau và lưới điện. 6 giờ trước khi đám thây ma bùng phát, tôi đã mua thành công siêu thị nhỏ của trường, biến thành căn cứ sinh tồn đầy đủ giá trị phòng thủ. Quy luật sống sót đầu tiên, xây dựng một cơ sở hậu thuẫn để bảo vệ bản thân, để phòng thủ. Mấy người chúng tôi đi ra sân sau, nhưng hàng rào ở sân sau quá ngắn. Dù là thây ma hay người đều có thể lật lại. Bên ngoài bức tường vẫn còn vang lên tiếng gầm thấp của thây ma. Các bạn học còn không dám tới gần, nó giúp chúng ta có chút thời gian. Làm đi. Treo lưới điện cao thế, dòng viết tay của Tiểu Nguyệt trên lưới điện. Bảng cảnh báo cầm đến gần. Chính thức bật điện. Phòng thủ cuối cùng của chúng ta. Cuối cùng cũng xong. Quay lại siêu thị nhỏ. Trời đã hoàn toàn tối rồi. Bên ngoài liên tục đến
Không biết là người hay là thây ma. Chúng ta đều đã bắt đầu quen rồi. Thế thôi, chúng tôi chìm vào giấc ngủ trong tiếng rít của thây ma. Xác sống bùng phát vào hơn 7 giờ sáng ngày hôm sau. Tôi tỉnh rồi, phát hiện những người khác cũng ngồi trên sàn nhà ngẩn người. Chắc là mọi người đều ngủ không ngon. Lúc này tôi lấy máy bay không người lái ra. Tôi muốn xem tình hình hiện tại ở trường. Sau khi xác nhận không có ai bên ngoài cửa sổ, Tiểu Mạnh nhanh chóng mở cửa sổ thả máy bay không người lái ra ngoài. Có lẽ vì siêu thị nhỏ, cổng trường tương đối gần, rất nhiều thây ma lang thang không mục đích quanh đây. Nhưng đó là một điều tốt cho chúng tôi. Ít nhất là tạm thời, nhất là những kẻ muốn cướp đồ. Máy bay không người lái tiếp tục bay qua sân bóng rổ. Khi máy bay không người lái ngang qua tòa nhà giảng dạy, khu ký túc xá, được phát hiện bởi một vài người đứng trên ban công. Để không gây náo động, nhanh chóng rút lui. Thế giới bên ngoài hỗn loạn hơn nhiều so với trường học. Chúng tôi thấy trên điện thoại di động, Bộ đã chính thức công bố vào sáng sớm nay thông tin và sự lây lan của virus. Khu Anh của chúng tôi là nguồn nghiêm trọng nhất. Ngay cả khi thành phố bị phong tỏa, cũng không ngăn chặn sự lây lan nhanh chóng của virus. Một số thành phố xung quanh cũng nguy hiểm theo. Đồng thời ở nước ngoài cũng xuất hiện các loại, giống như virus và thành phố nguồn. Mọi người nhận định đây là khởi đầu của thời kỳ tận thế của thế giới. Một vài người khác ngoài tôi đã nhìn thấy tin nhắn này. Tất cả trong khi liên lạc vẫn chưa bị gián đoạn. Nhanh chóng gọi điện thoại về nhà để báo bình an và hỏi tình hình. May mắn là cha mẹ của mọi người vẫn bình an. Thức ăn và nước uống cũng có sẵn. Trốn ở nhà không dám ra ngoài. Ngày thứ 3 dịch bệnh bùng phát, trường học bắt đầu mất điện. Ban đầu theo suy đoán của tôi, đây là cầu chỉ kích hoạt khu vực. Nhưng tất cả các nhóm trong trường đều đang lan truyền. Cửa trước siêu thị nhỏ không vỡ được, sân sau có lưới điện. Tôi còn nghe thấy tiếng cưa máy. Siêu thị nhỏ chắc cũng rất nguy hiểm. Tuy nhiên, một số người lại nói, chị Linh, tôi đói quá. Bạn có thể cho tôi một chút thức ăn không? Chúng ta thật ngu ngốc. Đại nhân không chấp tiểu nhân. Tha thứ cho tôi. Xin hãy cho tôi chút đồ tiếp tế. Nhưng bất kể họ nói gì, tôi không trả lời. Xác sống bùng phát, bài thứ 5 theo báo cáo mới nhất. Phản 6 tấn công dựa trên virus đã bao phủ cả nước. Tốc độ thật nhanh. Sáng sớm chúng tôi lại thả máy bay không người lái, kiểm tra tình hình trong trường. Trên màn hình của máy bay không người lái, nhìn thấy nhiều chàng trai ở ban công cuộn khăn trải giường thành dây thừng, trượt xuống cầu thang bằng dây thừng. Có vẻ như cuộc sống kiểm soát rủi ro, một số người không thể giữ được nữa. Ngày thứ 26 của dịch bệnh, thời tiết ngày càng bất thường. Vào cuối tháng 7, nhiệt độ ban ngày và ban đêm rất cao. Nhưng bây giờ ban ngày là hơn 40 độ, buổi tối chỉ có vài độ. Và bây giờ kiểm tra bằng máy bay không người lái, tình hình bên ngoài không còn người sống nữa. Tôi đến nhà kho để kiểm tra số hàng còn lại. Không biết nguồn cung cấp hiện tại, chúng ta sống được bao lâu? Ngày thứ 200 của dịch bệnh, mấy người chúng tôi đang sắp xếp các vật tư hiện có. Đột nhiên có một tiếng động lớn ở cổng trường. Khoảng mấy chục tiếng sau mới biến mất. Chúng tôi nhanh chóng đến bên cửa sổ kiểm tra. Có mấy chiếc xe jeep đậu ở cổng siêu thị. Vài người mặc đồ giản dị xuống xe. Sau đó cầm loa hét lên có ai ở bên trong không. Chúng tôi đến để giải cứu. Cuối cùng chúng ta cũng được cứu.